Viết đoạn văn từ 4 đến 5 câu về một cảnh đẹp thiên nhiên có sử dụng 2 đến 3 từ đồng nghĩa. Một buổi sáng, em thức dậy ngắm nhìn những bông hoa vươn mình bừng tỉnh, đón ánh nắng mặt trời. Nắng xuyên qua kẽ lá, làm thủng những chồi lộc xanh biếc. Đâu đó, những chú chim vành khuyên cất tiếng hót cao vời vợi, líu lo hát vang lanh lảnh. Cứ vậy, dàn đồng ca nắng và chim đua nhau, chèn chúc gọi mời ngày mới đến.